Hello, we're making pancakes. And first, we scale them. This is a small scale, only for food. My mom uses it. No, bỏ cái này lên trước. Let me show you the flour that we're using. Look, this is the flour. Mom, help me open it. Rồi, Help me. đúng không? Rồi để cái này lên. Để cái chén lên cái cân rồi bấm nút. This one. Yes. Rồi Heidi nói là mình need We need flour. 30 gram. We need 30 grams of flour. Đổ vô 30 gram, nhìn nha, đổ ít ít rồi dòm. Rồi 31 grams. 30 rồi, được rồi. Rồi lấy ra. Lấy ra. Rồi Heidi giới thiệu mình có 20 ml. We need 20 ml of milk. Yeah. Milk. This is the milk that we're 20 ml. using. Phải lấy cái này. Mine. Oops. 20 ml, lát nữa mình sẽ đo bằng cái này. This one. Heidi nói 20 ml, lát nữa mình sẽ đo bằng cái muỗng này. We need 20 Cái này là teaspoon nè. 20 ml. We need 20 mils of it. Hồi thì nói hồi nữa mình sẽ đong bằng cái đó. Later then- we will need this. 2 trái trứng gà, giới thiệu đi. We need Đó. 2 eggs. I don't know if you can. And we need 20 gram sugar. We need 20 grams lên. of sugar. Đây. Ống lên. Cho chất nào 20 gram, coi chừng đỏ. Đó, mới 10 à. Chừng đỏ. Rồi xíu nữa thôi. Rồi. Yes, perfect. Oops, perfect. Same as 31. 20! Yay! I'm so happy that we're making big fat pancakes. Get that off the scale, man. Oh Dạ. yeah. Dạ. Get that off the scale. Có Oh. vanilla không ta? Đây, mình có vanilla. Vanilla hay nói là vanilla. À! Mình phải mix vanilla nữa, hay đi We giới need thiệu vanilla. Vanilla icing. Dạ. First I hear that time First time making this pancake. mình phải mình separate the white and the Sugar. no, ly cái này đây. Đợi chút nữa. white The and white the and the red. Yeah, để mẹ làm cho, hai không có biết làm. Hai muốn Hai ly được rồi, nó bể ra đó, không có được, hai không biết làm đâu. Để mẹ làm. Để mẹ làm đi. I have a better way. Maybe mình xài cái empty water and then mình squeeze nó dễ hơn. Cái đó hả? Thôi chưa có làm lần nào hết, nó không có biết đâu. Rồi. Heidi biết. 1. Mẹ cho Heidi làm. Mẹ cho Heidi làm. Cái đó hồi bể là đưa đây mẹ làm cho nó lẹ, rồi hồi mình còn làm nhiều lắm. Đó, xí. Mẹ crack the egg cho Heidi. Rồi. Trời ơi, rồi. Thấy chưa, tùm lum tà la thế là thấy chưa? Đi rửa tay. Rồi đi rửa tay đi. That's what happens when you crack the egg. I crack. Rồi. By the way, I'm sitting on a chair. We have some separate eggs. Rồi. Rồi mình ly cái And đó we đi. have 2 yellows. Mình lấy cái này nè. I'll get the camera so. That. Tay em kéo tiêu. Sorry. If we. Mom, what happened?
Rồi bây giờ Heidi cho chấm này. Mình cho 20 ml sữa. Mom, can I put it in? Yeah, để mẹ làm cho rồi Heidi No, mới. like, can you put that? À, mẹ làm rồi Heidi mix. No, I wanna put that in here, and I'll mix two. One. This is my first time. Two. Giờ Mix vậy. một chiều thôi. Mẹ nhẹ nhẹ thôi. Mẹ hay làm rồi. Thì làm đi. Đẩy đi, cho nó đẩy ra là mix đều lên. It's gonna be a light orange. I drink milk now. Rồi, hai đi làm vậy nó ấy á. Đây mẹ làm cho. Ôi, sorry. Sorry. Nè, hai đi làm vậy nè, làm vậy nè. It's light orange now. Oh, mix up. Con mix chưa? Yep. Now mình cho a little bit oil. For you. Xíu thôi. Rồi. Mix it up. Mix it. Then a little bit vanilla. Mom, should I put in vanilla? No, cái này Please hút nhiều quá add đẹp. a bit. Let's see what color it is. Rồi, that's it. Mix lên. Smells like vanilla. Thơm không? Dạ, mình làm 3 cái được không? Mình làm 3 cái, ba ăn hai. Rồi ăn, bây giờ ăn. mình làm. Yeah, mình làm cái này. Rồi hai điều quậy đi, mẹ làm bỏ vô hai điều quậy. Chiều hai quậy nhẹ nhẹ thôi. Mẹ cho mẹ swap. Cho hai đi làm. Cái gì đó nó văng lắm, nhẹ nhẹ thôi. Sugar powder. Mẹ cho hai đi quậy. Mẹ xong. Chán vậy lắm rồi Look đó. like Play-Doh. Ba nó qua úp chén giùm đi để ăn hồi. Mẹ cho hai đi làm. Thôi hai điều cái kỳ quan trọng là hai điều mà quậy một hồi rồi cái bánh nó hư. Một lát nữa tính cái trứng, cái màu quai nữa nè, cho hai điều làm cái màu quai nè, thấy không? Hai điều phải use cái patience. Nãy là mẹ bị cái ông kia ổng nói mẹ phải use cái patience rồi đó. Đó, mình mix nó lên giống vậy nè. Hai điều giới thiệu đi, mình phải mix We nó have lên to cho nó mix mịn. it up until it's like Play-Doh or something like how do you eat? Ok. Next. Next ingredient. Next. Oh, sure. Rồi. Mẹ cho Cái này vậy, hai. cái này cho nó rộng. Không mix nữa, mix nữa nó bể. Và còn một chén để hồi rửa một nóng. Ma'am, next one add cái sugar hả? Rồi để cái ly vịt cái đó qua một bên. Để cái đó rồi lấy cái gồng trắng qua đây. Đông rồi, để mẹ gắn cái máy vô đã. Qua có đi. Probably. Ây da, cái máy này phải có chỗ đóng điện. Where do we put it? Lên đây rồi hai đi ơi. Nó dời qua hai đi ơi. Dời qua bên đây nè. Dời cái máy qua. Ê, Oh! Mom. Sorry, that's my mom. Oh, look. They don't even know you. Hello, I am mẹ hai đi. She's my mom, and she's how old? 39. She's 39 years old. Yeah, she's the best mom in the whole entire world. Quay Duh. nha, quay nha để mẹ coi coi.
chưa ai đừng có bỏ vô. Cho thêm một ít muối nước cốt chanh. Rồi bây giờ để mami phải dắt chanh vô. My mom has to put in some lemons. Trời ơi có ngọt. Mom, I hate the bun. Fun fact, this is a ham cracker. Can I taste this? Nè. What does a frog Xíu crash cho in a một car? xíu chanh vô. That means it gets toad so bad. Rồi này miếng này cho ba mà ăn phở luôn. Ê chưa đừng có lắc vậy. Rồi mình cho a little bit. But Trời ơi không phải. what powder? Salt. Cái này là gì? Salt. Mom, we need a little bit of salt, right? Yeah, just a little bit. Lấy cái tay gắt vô. Lấy cái tay gắt vô. One more. Rồi xong. Mom, now can we mix it? Nào. We mix it. Khoan. We mix it so weird. Rồi. Let mommy do it first. Mom. Rồi hai cầm cái này. Cầm một tay cầm cái máy nè. Một tay cầm cái này. Rồi để vậy để như cái này là cái mũi này nè, không phải đó. Rồi. Đừng có đụng quậy từ từ thôi. It's getting fat like a potato. Oh, why does it look like fun? Rồi xong. Rồi chờ đợi cầm nha, giữ im để mẹ thêm đường vô rồi mình làm tiếp. Mình mix half sugar hồi nãy trước, mình phải bỏ half trước. And then mix Mix. it all. So it takes perfectly. I love how you lemon mix. One day, baby, for breakfast, and then I'm gonna go have a go home breakfast, yeah? Tomorrow I'm eating this for breakfast. Ở đâu có ở đây rồi, cái này nó sống á, con đâu có ăn được đâu. Nhẹ thôi để nó hết đông lên á. Nó phải cứng luôn. It looks like Mình phải đánh đến khi nào mà mình dở lên nè, mà nó đứng vậy nè là được, thấy không? Giống như mẹ học xuống á mà nó không đỏ quá là được. Thử coi nó có ấy chưa? Nó chưa có cứng lắm á. Này mẹ đặt xuống coi nó đổ không? Rồi được rồi. Yes. And now mình phải chọn hai thứ lại. Rồi mình ly cái này ở đây đi. Cái gì? Anh Lịch không biết nói đâu, con tự nói anh Lịch với mấy bạn đi, coi rồi về qua đây lại. Đó. Wait for me, Mom. Mom, wait for me. Quay. I'm your favorite. Từ nha.
my đã sisters? chót, đã chót. Wait, no, my mom. Đã chót mẹ lấy cái đồ rồi, cái cây đâu rồi. 1260. It's her favorite. Dạ. My sister's really kind. I love her. Of course I do. Kind of like white now. So you guys see? Mom, what are you looking for? I'll help you. Qua tiêu rồi. Okay. Qua tiêu rồi đâu. 1,550 grams. Mom, Nè, đến này ra để mà mình nặng. wait. Cái này đi. Thôi thôi để xuống đi. Rồi. Rồi bây giờ mình quét nó vô. Nè, thấy rồi. Nè. Lấy cái chân ra, nó đứt cái chân bây giờ. Để mày rửa đã, trời ơi, nó bụi. Mom, this is bụi luôn. Mấy cái này bụi luôn. Nó bụi luôn. Đâu đây. Mom, can I do everything? Can I do everything? Rồi, quay. So do we put the egg yolk with here? No, this one from that one. This one to that one? Ừ, nè. Rồi mình hai để nó book white one to the... We put the mixture that we just made into the egg yolk. Mom, do I put it in right now? Biết làm không? Nè, chỉ cho nè. Múc cái này lên bỏ I vô. know, I know. Cái gì cũng nơ hết á. Múc một chiều thôi, rồi để từ từ thôi. Để mẹ quậy cho nó vậy. Con đừng quậy nha. Con đó, mẹ vừa mới nói hai đừng có quậy nè, nó không có nó không có nở lên đó. Từ từ quay, chưa? Mất dép để mẹ trộn lên đó. Rồi. I kind of want to eat the soda. Bỏ vô đi. Rồi đây mẹ làm cho nó. Mít thôi, hai đừng có mít nha, hai đừng đến nó xẹp. Hai đừng không biết mít là nó xẹp là hư bánh luôn đó. Mom, I see. Đợi chốc đây mẹ làm cho rồi. Mom, Rồi can I mix? này nè. Cầm mấy cầm. Cho nó lên nè. Half spin pie hả? Hết pin mà phải móc từ dưới lên nè đó, cho nó đều. Hỏi everyone thấy thì sao? Thấy cái này How do you think it's going? Is it going good? Yeah. Rồi để mẹ làm chuẩn Do bị a bỏ vô cái thumbs bao up. nè. If it's going bad, put a thumbs down. Like and subscribe. Like and subscribe. If you don't like it, then don't even like it. If you don't like it. Rồi, ly về cho nó nghỉ. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo nè. Mom. Chảo bự đâu rồi? Ba mất cái chảo bự đâu rồi? Đây nè. Mà mày phải lấy cái nắp của cái chảo này. Ow! You hurt my ear. Cái nắp của cái chảo này. Hỏi đi, ngon không hả chảo nó? Nó ai Because the fat boy who just made. hai đi.
biết bơi cho nó dễ. Bơi Oh, á. yeah, give me the cherries. Get cherries. That's all. Give me. It's been over a week. Có sao đâu. You want more? Let's Ờ. Yeah. Yeah, go. Take that. Come out. Ba. Đó, từ còn xíu, bữa thấy còn xíu. Ba, all night. Ủa anh mua mới rồi hả? Can I have a back? Are they good? Can we use them? Can we use them? Yes? Cherry. Hay rửa cái cherry trước. Phải, kêu rửa rồi. Rửa dâu thôi con, 3 khác nó rửa dâu để em đợi. Hay biết rửa dâu rồi. Gì hay hết. Bỏ cái này vô. Nhiêu bơ đủ không vậy? Được rồi, mới chét một lớp mỏng cho cái chảo nó đừng dính. Đưa ba đi qua ba đi cái Dad, tay. can you open this so I can wash them? Like this. Hi, Mom. Rồi. Mẹ hai xin hai phải. Lấy cái chén đó cho đi. Hai đi lấy how many strawberries? Trời không biết thành công không hay đây. Ừ. Here, I only want 6. Dad, the strawberries are really big. Nó đòi mua 2 cái syrup đó. Mở nước vừa vừa thôi, mở dữ rồi bà đây. Nước nhỏ thôi con. Ba nó cầm giùm em để em quẹt cái này ra. Where do I put the Cầm fruit? cầm cầm Để cái hai này. đi À, không được đừng có bóp để mẹ quẹt cái này. Mẹ không có đợi hai đi làm. Thôi cái này không có làm được, cái này nick to, cái này hai điều phải. Thôi mẹ cho hai con. Mẹ cho hai squeeze nó ra. Ừ. Cái này cái chảo nóng đó con làm không có được đâu mà rồi. We need blood. Đó, lát nữa mẹ cho hai đìa cắt ra rồi hai đìa bỏ vô ha. Trời ơi, 2 trái trứng gà được vậy thôi hả? Cũng thun đâu ta. Rồi cái đó để hồi rửa con. Why does it smell so good but I can't eat it? Cái đó hả? Còn sống sao ăn. Rồi đợi cái chảo này nó nóng nè. Hai đìa cầm chưa? Hai đìa cầm hay nói đi cái hồi nữa mình làm với cái này. Đừng có bóp nha. Now we are. This is kind of like cream. I would just squeeze it up, like that. It's cream. That's how we are gonna make the pancakes. It's ready. 6 giờ tự rồi mấy giờ mới ăn cơm nè. Thì nó đòi làm giờ thì làm đi. Hồi đến 6 giờ 7 giờ. Ready. Chưa? Nhỏ này nó nóng rồi. Colder than me. Really stick them up. Mẹ. Bơi đâu rồi? Bơi đâu rồi? Mẹ, what? Can you hold this? Rồi. Can you hold it? Don't squeeze it. I said don't squeeze it. Hold it, Dad. Can you hold it? Oh, my
That's just a winner. Rồi này chuẩn bị nè, hai đừng. Mom, can I put it in? Đâu rồi, cái kéo đâu? Cái kéo nãy mới để đây đâu rồi? Rồi con lên đây con nhìn thôi, cái khúc này rồi cái khúc quan trọng. Rồi chết. Dangerous, huh? Khúc quan trọng. Guys, I'll show you what my mom's doing. She's making like little blobs. Mẹ làm ba cái thôi. Hai cái này. That. Mẹ muốn cái ôn của Hadi. Muốn cái ôn. Cái này thử trước thôi, từ từ. Hai đừng. Mẹ cho Hadi cái ôn không? Mà cái này của hai đời đó ba với mẹ có ăn đâu, hai đời ăn thôi chết cha nó. Cái đó là Rồi. What do we do now, Mom? Để mình đợi nó thôi. We just wait. I'm gonna stay here. Mommy. Trời, cái này không biết thành công không nè. Mình phải cho cái nước nó vô vậy nè, hiểu không? Yeah. Are you guys okay? Are you alive? Why do these curls keep on getting in my face? Biết dời, đợi cái này qua bên đây. I have curls. I do curls sometimes. Straight hair on the other side and curly hair on the other side. Mom, are we done yet? Hai đi con cái dĩa của hai đi chưa? Dĩa này nha. Rồi chắc. Do you want to have some? Let me know. Let's wait for it to go. Dad, let me wait TV. Let me watch the TV. I'll talk to you when my mom calls me. Mẹ nói Hadi xong. Mẹ nói Hadi when nó xong, okay? Mẹ taste nó hả? Mẹ try nó hả? Nó đã xong cái này là mình mới á, mình chưa có canh được nhiệt độ. Belly flop ha. Mẹ cho Hadi cái banh mà nó không có bên, ok? Yeah. Okay. Let's watch the TV. As you can see, that's the TV. That's the TV. Let me put it on. I watch Netflix, not YouTube. Netflix. You think I'm a bit? Of course I do. Oh yeah. That's my kid sound. Sorry. Are you guys okay? Joke competitions is the only rule that every